Bạn là ai khi không còn tên gọi, không còn công việc, không còn quá khứ để kể lại và không có một ai gọi tên bạn? Có một câu hỏi đơn giản, nhưng bất kỳ ai thật sự suy nghĩ về nó đều cảm thấy chao đảo. Tôi là ai? Chúng ta lớn lên trong một thế giới không ngừng gán nhãn. Khi còn nhỏ, người ta gọi bạn là con ngoan, trẻ giỏi toán, học sinh gương mẫu. Khi trưởng thành, bạn trở thành nhân viên chăm chỉ, người mẹ tận tụy, anh chàng điềm đạm, cô gái cá tính. Nhưng có bao giờ bạn dừng lại, tháo rời tất cả những nhãn mác ấy và tự hỏi, tôi có còn gì khi không đóng vai? Trong một xã hội nơi danh tính là tiền tệ, chúng ta đầu tư toàn bộ cuộc sống để xây dựng một hình ảnh về bản thân. Chúng ta trình diện sự tử tế, gom góp kiến thức để được nể trọng, chỉnh sửa hình ảnh cá nhân để được yêu thích. Nhưng liệu bạn có từng cảm thấy rằng, càng cố gắng định nghĩa bản thân, bạn càng xa rời chính mình? Bản ngã, ego không phải là điều xấu, nhưng khi nó trở thành trung tâm của đời sống, bạn bị giam giữ bởi chính hình ảnh mà bạn tưởng là mình. Câu chuyện khởi đầu, người mù và cái gậy. Trong một buổi thực hành thiền tại Kyoto, một thiền sư kể câu chuyện về người mù cầm gậy. Một người mù sống trong bóng tối. Để di chuyển, anh ta dựa vào một cây gậy. Qua nhiều năm, cây gậy trở thành một phần cơ thể anh. Nhưng một ngày, cây gậy gãy, anh ta hoảng loạn, cảm thấy như mất đi chính mình. Vị thiền sư hỏi, anh ta mất đi chính mình, hay chỉ mất đi một công cụ mà anh từng dựa vào để tồn tại? Bản ngã cũng vậy, nó không phải là bạn, nhưng vì bạn sống quá lâu với nó, bạn tưởng nó là bạn. Tại sao cần đặt lại câu hỏi, tôi là ai? Vì khi không biết bản ngã là gì, bạn bị điều khiển bởi nó. Vì bạn không tự do, nếu mọi lựa chọn bạn đưa ra đều là để bảo vệ hình ảnh bản thân. Vì hạnh phúc không nằm ở việc trở thành ai đó, mà ở khả năng hiện diện như chính mình, không cần chứng minh. Bạn có thể phản ứng khi ai đó chỉ trích mình, vì điều đó làm tổn thương cái tôi. Nhưng nếu bạn không còn gắn mình với cái nhãn đó, thì còn gì để tổn thương? Căng thẳng hiện sinh, chúng ta không sống thật. Nhiều người sống cả đời nhưng chưa bao giờ sống một ngày đúng nghĩa. Vì họ không hành động từ chính họ, mà từ bản ngã đã được lập trình bởi gia đình phải trở thành người có ích, xã hội phải thành công, phải nổi bật, truyền thông phải đẹp, phải có người yêu, phải giỏi giang. Họ sống như một sân khấu nơi mỗi hành động là một vai diễn, và cái tôi là đạo diễn vô hình. Gieo hạt nhận thức, nếu bạn có thể quan sát bản ngã, thì bạn không phải là nó, bạn là người quan sát, người đang đọc những dòng chữ này, người biết mình đang tức giận. Bạn có thể phản ứng khi ai đó chỉ trích mình vì điều đó làm tổn thương cái tôi. Nhưng nếu bạn không còn gắn mình với cái nhãn đó thì còn gì để tổn thương. Nhiều người sống cả đời nhưng chưa bao giờ sống một ngày đúng nghĩa. Vì họ không hành động từ chính họ, mà từ bản ngã đã được lập trình bởi gia đình phải trở thành người có ích, xã hội phải thành công, phải nổi bật, truyền thông phải đẹp, phải có người yêu, phải giỏi giang. Họ sống như một sân khấu nơi mỗi hành động là một vai diễn, và cái tôi là đạo diễn vô hình. Nếu bạn có thể quan sát bản ngã thì bạn không phải là nó. Bạn là người quan sát, người đang đọc những dòng chữ này, người biết mình đang tức giận, đang lo âu, đang phấn khích. Người ấy là sự sống. Còn bản ngã chỉ là mô hình tạm thời của tâm trí. Người không hiểu bản ngã mình là ai, mãi mãi là nô lệ của nó. Mỗi con người vào một khoảnh khắc nào đó trong cuộc đời từng thầm hỏi, tôi là ai? Không phải là tên gọi, chức danh hay vai trò trong xã hội, mà là câu hỏi sâu xa, trần trụi, đầy bất an. Tôi là gì đằng sau tất cả những điều tôi tưởng mình là? Bản ngã không phải là khái niệm mới, nó nằm trong mọi truyền thống tâm linh, triết học và cả trong nền tâm lý học hiện đại. Nhưng phần lớn chúng ta sống cả đời mà không ý thức rằng bản ngã đang vận hành trong từng suy nghĩ, hành vi và cảm xúc của mình. Khái niệm bản ngã không chỉ là một thuật ngữ học thuật, nó là một cơ chế sống, một lớp mặt nạ, một nhân dạng được dựng nên để tồn tại, để thích nghi, để kiểm soát và để cảm thấy tôi có mặt. Sigmund Freud, người đặt nền móng cho phân tâm học, chia cấu trúc tâm trí con người thành 3 phần. Id, cái tôi bản năng, nơi trú ngụ của dục vọng, bản năng sống và chết. Ego, cái tôi trung gian, chịu trách nhiệm điều chỉnh hành vi giữa id và thực tại. Superego, cái tôi lý tưởng,
hình thành từ đạo đức xã hội và gia đình, luôn nhắc nhở điều gì là phải. Trong cấu trúc đó, ego bản ngã không xấu, nó là cần thiết, nó giúp ta tồn tại trong thực tại. Nhưng khi bản ngã bị lạm dụng, khi nó không còn là công cụ mà trở thành chủ nhân, con người rơi vào trạng thái bị điều khiển bởi chính hình ảnh về mình. Ví dụ, một người luôn phải chứng tỏ mình giỏi để được công nhận. Điều gì thúc đẩy họ? Không hẳn là tình yêu với công việc, mà là nỗi sợ vô hình rằng nếu mình không giỏi, mình không có giá trị. Đó chính là bản ngã vận hành trong vô thức. Triết gia Đan Mạch Søren Kierkegaard xem bản ngã là một tiến trình đối thoại giữa cái tôi thực tại và cái tôi lý tưởng. Khi hai yếu tố này mâu thuẫn, con người rơi vào lo âu hiện sinh existential anxiety. Friedrich Nietzsche, với tuyên bố nổi tiếng Thượng Đế đã chết, khẳng định con người hiện đại phải tái cấu trúc bản ngã, vượt khỏi đạo đức truyền thống để tạo ra giá trị riêng, trở thành siêu nhân, Übermensch. Triết học phương Tây lột tả bản ngã như một phần tất yếu của tự do và lựa chọn, nhưng cũng là thứ có thể khiến con người rơi vào trạng thái tha hóa khi cái tôi trở thành trung tâm của vũ trụ. Khác với Freud hay Nietzsche, Phật giáo không coi bản ngã là thứ cần nâng cao hay điều chỉnh, mà là ảo tưởng cần được giải trừ. Phật gọi đó là vô ngã, anatta. Cái gọi là tôi chỉ là một tập hợp các yếu tố, thân, cảm xúc, tri giác, tâm hành và nhận thức. Không có linh hồn cố định, không có cái tôi vĩnh viễn. Khi con người chập vào cái tôi, đau khổ sinh ra. Thiền Vipassana giúp ta quan sát tâm trí và nhận ra rằng mọi suy nghĩ, cảm xúc đều đến rồi đi. Người thực hành dần nhận ra, tôi không phải là suy nghĩ của mình. Tôi là người đang quan sát suy nghĩ ấy. Đó là sự đánh thức khỏi giấc mộng bản ngã. Khi bạn cảm thấy bị xúc phạm vì ai đó không chào mình, bản ngã đã bị tổn thương. Khi bạn khoe thành tích lên mạng, bản ngã đang tìm kiếm xác nhận. Khi bạn tranh cãi chỉ để thắng chứ không để hiểu, bản ngã đang kiểm soát nhận thức. Bản ngã không phải là quỷ dữ. Nhưng nếu bạn không nhận diện nó, bạn sẽ sống như một cái bóng của chính mình, luôn trong cuộc chiến vô hình để được công nhận. Hãy thử tự hỏi, khi ai đó phê bình bạn, bạn có phản ứng phòng thủ không? Bạn có từng cảm thấy mình không đủ tốt chỉ vì một thất bại nhỏ? Bạn có cần người khác lắng nghe để cảm thấy mình có giá trị? Nếu có, bản ngã đang hiện diện. Cách duy nhất để vượt qua bản ngã không phải là tiêu diệt nó, mà là nhìn thẳng vào nó với tỉnh thức. Ngày nay, mạng xã hội là môi trường lý tưởng để bản ngã sinh sôi. Like, share, follower trở thành đơn vị đo lường giá trị bản thân. Người ta tạo ra một cái tôi ảo, rực rỡ, hấp dẫn, hoàn hảo, nhưng bên trong lại trống rỗng, lo âu và dễ tổn thương. Tâm lý học gọi đây là hiện tượng selfie anxiety, sự căng thẳng khi hình ảnh bản thân không được xác nhận như mong đợi. Eckhart Tolle, tác giả The Power of Now, viết, bản ngã cần xung đột vì nó xác định chính nó qua sự đối lập. Để thoát khỏi bản ngã, bạn không cần bỏ đi thế giới. Bạn cần quan sát tâm trí mình, từng suy nghĩ nổi lên, từng phản ứng nhỏ, từng cảm xúc tức giận và hỏi, cái này là tôi hay chỉ là tâm trí đang tạo ra một phản ứng? Sự quan sát ấy không phán xét, không kiểm soát, chính là tự do. Bản ngã là phần trung gian của tâm trí, cần thiết nhưng dễ bị nhầm là chính mình. Tâm lý học nhìn nó như công cụ cân bằng, triết học nhìn nó như tiến trình đấu tranh hiện sinh, Phật giáo nhìn nó như ảo tưởng. Trong đời sống hiện đại, bản ngã được nuôi dưỡng bởi mạng xã hội, thành tích, danh xưng. Thức tỉnh khỏi bản ngã không phải là đánh bại nó, mà là quan sát nó bằng sự tỉnh thức. Lần tới khi bạn cảm thấy bị tổn thương, đừng vội phản ứng, hãy dừng lại và hỏi, ai đang bị tổn thương, tôi hay cái tôi tưởng là mình? Con người hiện đại không sống thật, mà sống như một hình ảnh của chính mình. Trong một xã hội nơi thông tin được chia sẻ theo từng giây, bản ngã không chỉ còn là phần trung gian trong cấu trúc tâm trí, nó đã trở thành một màn trình diễn liên tục, nơi con người dựng nên hình ảnh về bản thân để tồn tại, được nhìn thấy và được công nhận. Hãy thử mở một ứng dụng mạng xã hội. Trong vài giây, bạn nhìn thấy một người khoe thành tích vừa đạt được, một người chia sẻ triết lý sống, một bức ảnh được chỉnh màu cẩn thận kèm caption đầy cảm hứng. Ở đó, bản ngã không ngủ yên, nó hiện diện trong từng câu chữ, từng tấm ảnh, từng khoảnh khắc được chọn lọc. Mạng xã hội không tạo ra bản ngã, nhưng nó kích hoạt và khuếch đại nó mạnh mẽ. Selfie culture. Văn hóa tự chụp ảnh không đơn thuần là lưu giữ kỷ niệm, mà là xây dựng thương hiệu cá nhân.
Một bản thể ảo cần được duy trì và làm mới liên tục. Like and comment trở thành đơn vị đo lường giá trị bản thân. FOMO, Fear of Missing Out, nỗi sợ bị bỏ lại phía sau. Một tín hiệu cho thấy bản ngã đang lo lắng bị quên lãng. Tất cả góp phần tạo ra một vòng luẩn quẩn. Càng được công nhận, bản ngã càng lớn, nó càng sợ mất đi hình ảnh đã tạo ra. Trong đời sống hiện đại, bản ngã không chỉ hiện diện qua sự tự hào cá nhân, nó len lỏi qua công việc khi bạn đồng nhất giá trị bản thân với hiệu suất làm việc. Mối quan hệ, khi bạn yêu không phải để chia sẻ mà để khẳng định mình là người đáng được yêu. Chi tiêu, mua hàng hiệu không phải vì chất lượng mà để chứng tỏ địa vị. Giáo dục con cái, khi cha mẹ áp đặt kỳ vọng để đứa trẻ trở thành hình ảnh nối dài của cái tôi chưa được thỏa mãn. Trong mỗi tương tác ấy, bản ngã không ngừng tái định nghĩa mình thông qua sự phản chiếu từ người khác. Tâm lý học ngày nay bắt đầu phân tích khái niệm tôi ảo, digital self, ideal self, hình ảnh mà ta muốn trở thành, thường được trình chiếu trên mạng xã hội. Real self, con người thực với sự bất toàn. Perceived self, cách người khác nhìn nhận về ta. Căng thẳng nội tâm xảy ra khi khoảng cách giữa những cái tôi này quá lớn. Tôi cười rạng rỡ trong tấm ảnh Instagram, nhưng thực chất đang rơi vào trầm cảm. Sự không khớp giữa hình ảnh và thực tại tạo ra cảm giác rối loạn danh tính, dễ dẫn đến khủng hoảng tâm lý. Người phụ nữ khởi nghiệp ảo. Cô xây dựng thương hiệu cá nhân như một nữ doanh nhân thành công, ảnh họp hành, cà phê sang trọng, câu quotes đầy quyết đoán. Nhưng bên trong, cô đang mắc chứng lo âu mãn tính, sợ thất bại và chưa hề có lợi nhuận thực tế. Người đàn ông truyền cảm hứng. Anh ta viết bài chia sẻ triết lý sống, luôn xuất hiện mạnh mẽ, an nhiên. Nhưng anh không dám nói thật với bạn đời về áp lực tài chính đang đè nặng. Đứa trẻ sống theo kỳ vọng. Cậu bé lớp 12 mang trong mình ước mơ của cha mẹ, y khoa, kỹ sư, du học. Nhưng sâu trong tâm, cậu muốn làm nghệ thuật. Cái tôi thật bị kìm nén trong hình ảnh đứa trẻ ngoan mà cậu sợ đánh mất. Khi bị đe dọa, bản ngã tạo ra cơ chế phòng vệ tâm lý. Phủ nhận, tôi không sai, thế giới sai. Đổ lỗi Jackson. Anh ta ghen tị với tôi. Rationalization, biện minh hợp lý hóa để tránh đối mặt sự thật. Chúng ta không muốn thừa nhận rằng hình ảnh mình xây dựng đang mục ruỗng. Vì bản ngã ghét sự sụp đổ, nó coi đó là cái chết. Jean-Paul Sartre từng viết, con người bị kết án phải tự do. Trong sự tự do ấy, chúng ta phải tự định nghĩa mình. Nhưng thay vì sống thật, bản ngã chọn điều dễ hơn, đóng vai một cái tôi xã hội an toàn. Khủng hoảng hiện sinh xuất hiện khi bạn đạt được mọi thứ nhưng vẫn thấy trống rỗng. Bạn mỏi mệt trong việc duy trì một hình ảnh. Bạn không còn biết mình thật sự muốn gì vì đã sống quá lâu cho người khác. Đó là lời mời để nhìn lại, cái tôi này có thật là tôi không? Hay chỉ là một vai diễn tôi đang sợ rời bỏ? Không phải phá bỏ bản ngã, mà là tỉnh thức trong từng hành động nhỏ. Bạn đang chia sẻ một điều hay đang khoe khoang? Quan sát cảm xúc. Khi bị từ chối, bạn có đau vì bản chất sự việc hay vì tổn thương hình ảnh về mình? Dám hiện diện mà không cần được công nhận. Làm một việc tử tế mà không cần ai biết. Từng khoảnh khắc như vậy, bạn tách mình ra khỏi bản ngã và quay về với bản thể thật. Một ngày không định nghĩa. Thử sống một ngày, không đăng gì lên mạng, không kể về bản thân, không khẳng định quan điểm, chỉ quan sát, lắng nghe và hành động từ sự tĩnh lặng bên trong. Bạn sẽ cảm nhận sự nhẹ nhõm khi không phải gồng gánh hình ảnh nữa. Đó là dấu hiệu bản ngã đang dịu xuống. Bản ngã là phần con người của bạn, nhưng không phải toàn bộ bạn. Nó cần được nhìn thấy, nhưng không cần được tôn thờ. Hãy lặng đi một chút trong những khoảnh khắc thường nhật và hỏi, tôi đang sống hay đang diễn? Tôi đang hành động hay bản ngã tôi đang phản ứng? Câu hỏi không có câu trả lời tức thời, nhưng chính sự đặt câu hỏi là khởi đầu cho một tự do sâu sắc. Lần tới khi bạn thấy mình đang cố chứng tỏ điều gì đó trên mạng, hãy dừng lại, hít một hơi và hỏi ai cần điều này? Tôi hay cái tôi đang dựng nên? Bạn không sở hữu bản ngã. Khi bạn vô minh, bản ngã sở hữu bạn. Eckhart Tolle. Có một điểm mà con người không dễ thừa nhận. Chúng ta bị kiểm soát bởi chính những thứ ta không nhìn thấy trong mình. Bản ngã, khi không được quan sát,
sẽ dần chiếm lĩnh tâm trí, lối sống và hệ thống giá trị. Nó không còn chỉ là một cơ chế phòng vệ, mà trở thành trung tâm của nhận thức. Mọi suy nghĩ, mọi quyết định, mọi mối quan hệ đều bị chi phối bởi nhu cầu duy trì hình ảnh cá nhân. Đây là chương nói về sự mất tự do triệt để khi con người bị bản ngã thao túng, và làm thế nào để nhận diện rồi thoát ra. A. Không thể tiếp thu phản hồi. Người bị bản ngã chi phối sẽ phản ứng dữ dội với mọi lời chỉ trích. Phản hồi không còn là sự cải thiện, mà là mối đe dọa với danh tính. B. Phải luôn đúng, luôn giỏi, luôn hơn người. Cuộc sống trở thành một cuộc thi không hồi kết. Mỗi người trở thành đối thủ tiềm năng, không gian cho sự hợp tác bị thu hẹp. C. Đồng nhất bản thân với vai trò, danh xưng, không có công việc này, tôi là ai? Nếu không còn là CEO, tôi có còn đáng giá? Khi danh tính phụ trở thành bản thể chính, ta rơi vào cạm bẫy bản ngã. D. Luôn tìm kiếm sự xác nhận. Nội tâm rỗng nên cần ngoại cảnh để lấp đầy, like, lời khen, sự ngưỡng mộ, thành tích, danh hiệu. Bên dưới sự tự tin phô diễn là nỗi sợ bị lãng quên, nỗi sợ bị xem là tầm thường, nỗi sợ bị lột trần. Người bị bản ngã kiểm soát không cho phép mình yếu đuối. Họ giấu nỗi đau, giấu sự mỏi mệt, luôn phải chứng tỏ mình vẫn ổn. Điều này dẫn tới sự chia cắt nội tâm nghiêm trọng. Một mặt sống để được yêu mến, mặt khác dần xa rời chính mình. Bản ngã có một đặc tính rất nguy hiểm. Nó tự nhân bản bằng đau khổ. Khi bị tổn thương, nó không tan biến, mà dựng nên một lớp vỏ dày hơn để phòng vệ. Ví dụ, một người từng bị chê bai giọng nói, nên về sau xây dựng hình ảnh lạnh lùng, ít nói để không bị tổn thương nữa. Một người từng thất bại kinh doanh, về sau từ chối mọi cơ hội rủi ro, trở nên kiểm soát mọi thứ. Mỗi cú sốc tâm lý không được chữa lành, nếu không được quan sát sẽ trở thành lớp bản ngã mới. Và cứ thế, con người sống trong lâu đài do chính mình xây nên và tự nhốt mình bên trong. Khi bản ngã điều khiển, yêu thương cũng biến dạng. Yêu để sở hữu, em là của anh. Yêu để khẳng định bản thân, người yêu tôi phải đẹp, thành công, khiến người khác ghen tị. Yêu để lấp đầy khoảng trống nội tâm, anh không thể sống thiếu em. Trong những mối quan hệ này, người ta không thực sự thấy nhau, mà chỉ thấy phản chiếu của cái tôi trong người kia. Kết quả là kỳ vọng không thực tế, ghen tuông kiểm soát, mối quan hệ trở thành chiến trường quyền lực tinh vi. Người bị bản ngã thống trị có thể rất thành công, nhưng bên trong lại rỗng. Tôi đạt được tất cả những gì tôi muốn, và tôi chẳng thấy gì cả. Khi mục tiêu không còn là đóng góp, mà là chứng tỏ, ta mất đi sự kết nối với giá trị đích thực. Làm việc để có danh xưng, không còn vì sứ mệnh, cạnh tranh với người khác thay vì hợp tác cùng họ. Sợ thất bại vì nó phá hủy hình ảnh bản thân. Điều nguy hiểm là xã hội tôn vinh bản ngã này. Nó được thưởng, được truyền thông ca ngợi, nhưng bên trong con người đang chết dần. Ngay cả việc phát triển bản thân cũng có thể trở thành sân khấu cho bản ngã. Học thiền để trở nên cao hơn người khác. Đọc sách để tỏ ra thông thái, tham gia khóa học để tích lũy danh xưng tinh thần. Bản ngã rất khôn ngoan, nó sẽ đổi lốt tâm linh, trưởng thành, hiểu biết để tồn tại. Khi bạn tự hào vì mình khiêm tốn, đó là bản ngã đang mỉm cười. Ngay cả việc phát triển bản thân cũng có thể trở thành sân khấu cho bản ngã. Học thiền để trở nên cao hơn người khác. Đọc sách để tỏ ra thông thái, tham gia khóa học để tích lũy danh xưng tinh thần. Bản ngã rất khôn ngoan, nó sẽ đội lốt tâm linh, trưởng thành, hiểu biết để tồn tại. Khi bạn tự hào vì mình khiêm tốn, đó là bản ngã đang mỉm cười. Ở đỉnh cao của quyền lực bản ngã là vực sâu cô đơn. Không ai thực sự hiểu bạn, vì bạn không cho ai chạm vào phần thật. Bạn hoài nghi mọi người vì bản thân cũng đang diễn. Bạn mỏi mệt vì phải duy trì hình ảnh. Đó là lúc tâm hồn cạn kiệt và con người đứng trước bờ vực khủng hoảng. Tôi đã sống cho ai, tôi là ai nếu không còn vai diễn này? Không có lối thoát dễ dàng, nhưng có con đường. Quan sát không phán xét. Bắt đầu bằng việc quan sát mọi phản ứng. Khi ai đó nói trái ý mình, khi mình thất bại, khi người khác thành công. Quan sát, không đánh giá, chỉ ghi nhận. Đó là bước đầu tiên để thấy được bản ngã. B. Học cách im lặng trước phản xạ phòng vệ. Thay vì phản ứng này, hãy dừng lại. Câu hỏi vàng là tôi định nói điều này để bảo vệ điều gì? C. Cho phép mình không hoàn hảo. Chấp nhận thất bại, yếu đuối, sai lầm như một phần của đời sống. Khi không còn phải trông có vẻ ổn, bản ngã bắt đầu mất quyền lực. D. Làm những điều tử tế âm thầm, giúp đỡ không ai biết. Lắng nghe không cần đáp trả. Cho đi mà không mong ghi nhận. Những hành động nhỏ ấy làm mềm cái tôi.
Người đàn ông từ bỏ chức vụ để trở về làm giáo viên tiểu học. Từ CEO, ông chọn một đời sống yên tĩnh, nơi không ai biết ông là ai, nhưng ông biết mình đang sống. Cô gái từng là hot girl mạng, xóa toàn bộ tài khoản và bắt đầu cuộc sống đơn giản, rời khỏi mạng xã hội, học cách làm vườn, viết tay, sống thật. Những sự lựa chọn này không phải trốn chạy, mà là sự trở về. Khi bản ngã thống trị, con người đánh mất tự do, trở thành nô lệ cho hình ảnh mình tạo ra. Trong tình yêu, công việc, học tập, bản ngã biến các mối quan hệ thành phương tiện phục vụ cho chính nó. Hệ quả là sự trống rỗng hiện sinh, khủng hoảng giá trị, xa rời chính mình. Thức tỉnh bắt đầu từ quan sát, chấp nhận và hành động, không vì cái tôi. Khi bạn nhận ra rằng bạn không phải là suy nghĩ của mình, đó là lúc sự tỉnh thức bắt đầu. Eckhart Tolle. Tỉnh thức không phải là trạng thái đặc biệt mà chỉ thiền sư hay bậc giác ngộ mới đạt được. Nó là khả năng nguyên thủy trong mỗi con người, khả năng nhìn thấy chính mình, không qua lăng kính phán xét, không qua bộ lọc bản ngã. Chúng ta đã đi qua 3 chương. Bản ngã là gì? Bản ngã hình thành ra sao trong đời sống hiện đại? Và khi nó thống trị, chuyện gì xảy ra với tâm hồn con người? Bây giờ chúng ta đi đến chương cuối, sự trở về. Không phải để trở thành ai đó tốt hơn, mà là sống thật hơn. Một điều đơn giản, bạn không thể vừa là bản ngã, vừa quan sát bản ngã. Khi bạn nói, tôi đang lo lắng, bạn đã tách mình ra khỏi cảm xúc ấy. Người đang lo không thể gọi tên nỗi lo, chỉ có người quan sát mới thấy được toàn cảnh. Đây là bước đầu tiên và quan trọng nhất, khôi phục người quan sát trong bạn. Thực hành đơn giản. Khi tức giận, không phản ứng, hãy quan sát. Tức giận này đến từ đâu? Khi cần chứng tỏ, hãy dừng lại và hỏi, ai đang cần điều này? Mỗi lần quan sát là một lần bạn rút năng lượng khỏi bản ngã. Tĩnh lặng không chỉ là im lặng bên ngoài, đó là không cần phản ứng ngay tức thì. Trong một thế giới ồn ào, nơi mọi người tranh nhau nói, thể hiện, bày tỏ, việc bạn giữ lại một khoảng dừng trước khi phản hồi là hành động mang tính kết mạng. Trong khoảng trống giữa kích thích và phản ứng có tự do. Viktor Frankl. Hãy thử trì hoãn phản ứng 3 giây trước khi trả lời điều gì đó bạn không thích, không bình luận ngay cả khi bạn thấy mình đúng. Im lặng khi người khác cần chia sẻ, không cần phải là người sửa chữa. Mỗi cảm xúc tiêu cực là cơ hội quan sát bản ngã. Tức giận, bản ngã bị xúc phạm. Ghen tị, bản ngã so sánh và cảm thấy kém giá trị. Buồn bã vô cớ, bản ngã không còn được nuôi dưỡng từ bên ngoài. Những cảm xúc này không sai, nhưng nếu bạn gắn mình với chúng điều khiển bạn. Nếu bạn quan sát chúng trở thành điểm tỉnh thức. Khi không còn bị bản ngã điều khiển, hành động của bạn trở nên tự do, không bị ràng buộc bởi kỳ vọng hay hình ảnh. Bạn giúp ai đó không để họ biết ơn bạn. Bạn chọn sống tối giản, không phải để tỏ ra khác biệt. Bạn nói sự thật dù điều đó không làm bạn nổi bật. Đây là hành động xuất phát từ nhận thức thuần túy, không nhằm tô điểm cái tôi, và chính trong đó, con người tìm được bình an. Nhiều người nhầm rằng buông bản ngã nghĩa là sống ẩn dật, từ bỏ sự nghiệp, dẹp bỏ quan hệ xã hội. Không, buông bản ngã là làm CEO nhưng không cần phải ai cũng biết, làm từ thiện mà không cần đăng Facebook, viết sách mà không được gọi là tác giả thành công. Bạn vẫn sống giữa đời nhưng không bị lệ thuộc vào hình ảnh trong đời. Làm sao biết mình đang thực sự tỉnh thức? Bạn không dễ bị kích động. Bạn không cần phải chứng minh điều gì. Bạn có thể quan sát cả bản ngã khi nó nổi lên, mà không vội xua đuổi. Bạn có thể cười khi mình sai và sửa lại một cách nhẹ nhàng. Tỉnh thức không phải là trạng thái tuyệt đối, mà là hành trình liên tục quan sát và trở về. Một người bạn tôi từng làm giám đốc marketing ở một tập đoàn lớn. Một ngày anh rời công ty, biến mất khỏi mạng xã hội. 3 năm sau tôi gặp lại, anh đang dạy yoga và làm bánh mì ở một ngôi làng nhỏ. Anh bảo, tôi không mất gì cả, tôi chỉ mất đi những điều không phải là mình. Woody từng là chuyên gia huấn luyện phát triển bản thân. Sau khi trải qua một cơn khủng hoảng tinh thần, chị từ bỏ sân khấu và bắt đầu viết nhật ký hàng ngày. Không để xuất bản, mà chỉ để sống thật. Mình đã nói quá nhiều, giờ là lúc học cách yên lặng. Những người này không từ bỏ cuộc sống, họ chỉ từ bỏ những lớp bản ngã không còn phục vụ sự sống. Một biểu hiện của tỉnh thức là đơn giản hóa. Lời nói đơn giản, không tô vẽ. Cuộc sống ít vật chất nhưng nhiều chất sống. Quan hệ ít người nhưng sâu sắc. Sự đơn giản đến từ việc không có nhu cầu chứng minh mình là ai. Sáng sớm, ngồi yên 5 phút, quan sát hơi thở, không can thiệp. Trong ngày, mỗi khi có phản ứng mạnh, dừng lại, hít sâu, hỏi.
Cái tôi nào đang bị đụng chạm. Tối, viết 3 điều trong ngày mà bạn biết ơn, không liên quan đến hình ảnh hay thành tích. Lặp lại, nhẹ nhàng, kiên trì. Đó là cách sự tỉnh thức bén rễ. Tỉnh thức không phải là đạt được mà là nhận ra. Bắt đầu bằng việc quan sát không phán xét. Mỗi phản ứng mạnh là cơ hội để soi sáng bản ngã. Tự do thật sự đến khi hành động không vì bản ngã. Không phải từ bỏ thế giới mà là sống giữa đời mà không lệ thuộc vào hình ảnh. Nếu bạn không còn điều gì để chứng minh, bạn sẽ sống như thế nào? Nếu chẳng ai biết bạn là ai, bạn có còn cảm thấy giá trị? Nếu không còn phải phản ứng, không còn sợ bị hiểu lầm, không còn bám vào ký ức hay kỳ vọng, thì điều gì còn lại? Hãy đừng vội tìm câu trả lời. Hãy sống cùng câu hỏi đó. Hãy để nó đi cùng bạn trong từng buổi sáng, từng khoảnh khắc bị tổn thương, từng lúc muốn nổi giận hay chứng tỏ. Vì có thể, sự im lặng sau câu hỏi ấy chính là nơi tâm thực thật của bạn đang thở ra. Lần tới khi bạn thấy mình đang muốn nói điều gì đó để được ghi nhận, hãy im lặng. Hãy để sự thật nói bằng hành động, không phải bằng cái tôi. Tỉnh thức không phải là một đích đến, nó là mỗi bước bạn đi có nhận thức. Và khi bạn đi như thế, không còn bản ngã nào phải buông, vì bạn đã là chính mình. Nếu bạn cảm thấy nội dung này đã giúp bạn sống nhẹ hơn một chút hoặc khơi gợi được điều gì đó bên trong, bạn có thể mời kênh Mắt Trí Tuệ một tách trà như một cách tiếp năng lượng cho hành trình lan tỏa này. Đừng quên để lại bình luận bên dưới nếu bạn có suy nghĩ hay trải nghiệm muốn chia sẻ. Nhấn đăng ký kênh Mắt Trí Tuệ và bật nút chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo về triết học, tâm lý học và hành trình tỉnh thức. Chúc bạn luôn hiện diện, an yên và vững vàng trong từng bước chân.